Rồi, chào anh em nhé. Alan vừa xong cái màn này ha, cao phát mô tô để gắn lên một con xe. Thì Alan sẽ quay phim lại cái quá trình mà Alan làm ra cái miếng màn này ha. Khắc lên miếng màn này chứ. Rồi bây giờ Alan sẽ gắn lên xe cho anh em xem chút xíu ha. Rồi mình quay qua cái phần mà Alan khắc cái này như thế nào nha anh em. Lên xe xíu nhé. Đó, thì giờ Alan đã gá tạm lên trên này ha. Thì cái nước đồng này mới đánh bóng thì nó màu nó hơi sáng. Đó, cái nước thau này nè, thì đánh bóng màu nó hơi sáng. Đó, thì sau 1-2 ngày cái này nó sẽ ngã xuống màu, thì nó ra cái màu màu vàng giống như vàng 24 luôn, rất là đẹp. Rồi thì cái này nó nằm trên cái gì? Đó, trên cây bô con Charly ha. Charly ở độ hơi bị dữ luôn á. Đây. Hiện tại gara nó làm cái độ con Charly như này. Rất là ngầu. Thì xéo luôn. Đó. Thì có nhờ Alan khắc cái miếng mạc này. Đó. Cao phát mô tô ha. Lên cái bô này rất đẹp. Miếng này vàng nóng luôn nhá, vàng giống vàng 24. Đó, giống như cái này vàng 14. Sau này nó vàng, nó rất là vàng. Rồi không nói nhiều nữa thì bây giờ mình quay lại cái quá trình mà khắc lên ra cái chữ cái con này nhé.